Chị ơi, em 29 tuổi, mọi người cứ nói em ế, kêu em lấy chồng, em thì chưa có người yêu. Mọi người nói riết em cũng thấy ế thiệt. Rồi video này dành cho những cái bạn mà 29, 30 tuổi mà bị gia đình áp đặt cho cái chuyện là khi nào mới cưới rồi tại sao mày ế nè. Em phải yêu nhiều hơn là cái chắc. Coi cái video yêu nhiều hơn của chị lại đi. Mấy đứa thả link ở dưới cho nó coi là cái thứ nhất. Tại vì em vẫn chưa muộn để mà được yêu với được trải nghiệm. Khi em không yêu, em không trải nghiệm đủ, em không có cơ hội để cho người ta được làm chồng của em hay là làm vợ của em. Chị không biết em là trai hay gái. Cái thứ hai, em không sống cái cuộc đời của người khác. Ai nói gì mặc kệ họ. Em thích cưới lúc 40 tuổi được không? Được, miễn hai đứa hạnh phúc là được. Nhưng mà nếu như em xác định có con thì chị nghĩ không nên trẻ quá đâu. Đối với chị là vậy. Chị vẫn tin vô cái chuyện là em nên đẻ sớm để con em nó khỏe mạnh. Và thêm cái nữa, em đẻ sớm để bây giờ em lồng lộn như chị vậy nè, có con ngồng ngồng rồi nhưng mà vẫn tươi và xanh. Và khi em đẻ sớm cái cơ thể của em nó trở lại cái dáng của em nhanh hơn. Tại vì em còn trẻ, em tập thể dục, người em thon thả gọn gàng đẹp đẽ lại được. Rồi cái kế tiếp, em không nên đặt nặng quá nhiều vô cái chuyện người ta nghĩ em thế nào, người ta quyết định là em thôi. Cái chuẩn mực của xã hội vậy nè, 29 tuổi là phải kết hôn, phải có chồng, phải có con. Một khi em còn để những cái đó vô trong đầu em, nó trở thành cái gì? Nó trở thành cái áp lực. Và khi đưa áp lực nhiều quá, em có perform được không? Không. Em không có thể hiện được, em không có sống thoải mái, em không có sống vui vẻ được. Em kết hôn xong rồi sao? Rồi em ly dị như chị rồi sao? Rồi sau đó kêu trời, ly dị tới tuổi mày mà đã ly dị rồi đó hả? Rồi giờ sao? Rồi con mày khổ rồi sao? Chẳng lẽ giờ chị nghe theo lời người dân à? Nghe người dân nói là mày ly dị rồi con mày khổ rồi chị không ly dị à? Không có. Chị quyết định cuộc đời của chị. Nếu như ai mà đến nói với chị là mày làm như vậy con mày khổ, chị sẽ nói với họ là không, tao không nghĩ như mày, tao ly dị. Và tao sẽ chứng minh cho mày thấy, và tao sẽ chứng minh cho con tao thấy, và tao sẽ chứng minh cho bản thân của tao thấy. Đó là người ly dị không có gì sai hết. Nếu như muốn ly dị thì ly dị thôi. Và chuyện mình ly dị, mình sống cuộc đời mình có liên quan gì đến con mình nó cũng sẽ sống cuộc đời của nó. Và chị muốn là một cái tấm gương con chị sau này mà nó ở với một người đàn ông độc hại, nó cũng được quyền tự tin bước ra. Chị sẽ nói thẳng với nó luôn là nếu như con không hạnh phúc, con ly dị con về đây có gì đâu, mẹ như bạn con vậy đó, mẹ khuyên con như vậy đó. Nhưng mà nếu như chị ở lại với một người đàn ông độc hại nha, mà chị thấy con của chị khổ với một người đàn ông độc hại nha, chị nói nó bỏ chưa chắc nó bỏ. Bởi vì nó sẽ nói là mẹ cũng chịu đựng, mẹ cũng ở lại với ba như vậy, tại sao mẹ bắt con bỏ? Em thấy không? Cái sức mạnh của em đó là khi mà em hiểu được em có cái quyền lực điều khiển cuộc đời của em. Ai nói với em câu đó không nói bác không có sống cuộc đời của con, mẹ không có sống cuộc đời của con, ba không có sống cuộc đời của con. Hãy tôn trọng để cho con sống cuộc đời của con. Con là người lớn rồi và con muốn tự quyết cuộc đời của mình. Khi nào con cưới, khi nào con muốn có con, tất cả mọi thứ con muốn quyết định. Và hỏi ngược lại họ, hồi xưa con có bắt ba mẹ như vậy không? Hồi xưa có thể là con chưa đẻ ra cuộc đời, nhưng mà ai chọn cho ba mẹ là khi nào đẻ con ra đâu? Đâu có đâu, đúng không? Ba mẹ tự quyết, đúng không? Thì bây giờ con cũng lớn rồi, để cho con tự quyết. Rồi nói xong rồi để đó rồi đi thôi. Đừng có để cho họ cái cơ hội là mày nói chị mất dạy này nọ. Đừng có để cho họ cái cơ hội mở miệng đó ra luôn. Và nếu như họ nói ok vậy con mất dạy đó rồi sao? Rồi em đi thôi. Có đôi khi em phải heartless, có nghĩa là em phải không quan tâm để cho giải quyết dứt điểm những cái chuyện mà người ta lải nhải. Em làm điều dưỡng, em luôn cảm thấy đau đớn khi chăm sóc vết thương cho họ, bật khóc khi đưa họ lên ICU. Em phải khắc phục như thế nào ạ? Qua cái cách đặt câu hỏi của em thì chị biết em là một người cực kỳ cảm xúc. Tâm trạng của em dễ bị lung lay á. Nó là cái thế mạnh cũng là cái điểm yếu của em. Thế mạnh tức là em đồng cảm hơn, em yêu thương được con người. Cái nghề của em nó cũng đòi hỏi một cái sự thương người rất là cao, nói không? Rất là khó để mà em làm những cái chuyện như vậy, không? Rồi bây giờ làm sao để mà em điều khiển được nó? Chị đã nói rồi, em chỉ có thể tập luyện là em nhận thức được là mình không thể đau giùm cho họ được, mình cũng không thể sống cái cuộc đời của họ được. Mình phải làm cái trách nhiệm mà mình phải làm, đây là cái công việc của mình và mình phải chuyên nghiệp. Thì em phải phân tích được cái từ đối với em chuyên nghiệp nó là như thế nào, đối với em một người làm việc chuyên nghiệp nó là như thế nào. Chị không có nói ở đây là em không có cảm xúc, không có trái tim, nhưng mà chuyên nghiệp thì khi mà mình làm việc mình sẽ không có bị nặng nề. Bởi vì khi em nặng nề quá như vậy, em làm việc em có thể làm sai. Khi em cảm xúc quá em có thể gắn dây sai, gắn nút bấm nút sai, rồi lau chùi sai, bị nhiễm trùng vân vân và vân vân. Chuyên nghiệp đó là khi em phân tích bản thân mình ra được ok, khi đi làm đây là cái công việc mình phải làm, dù họ có bệnh, họ có đau, họ có yếu, mình phải chỉnh chu, mình phải làm trọn cái trách nhiệm của mình. Mình không có được để cái cảm xúc của mình chi phối, rồi xong mình làm việc cẩu thả, mình ngồi mình buồn miết rồi mình không có làm cái gì hết. Em càng thương những người đó thì hãy đẩy nó vô cái tích cực, đó là em sử dụng cái năng lượng đó để em giúp họ, em giúp cho họ khỏe mạnh lại, em làm việc tử tế chuyên nghiệp lên. Đó là một trong những cái cách. Làm cách nào để tha thứ cho người thân trong gia đình đã làm tổn thương mình? Có nên cắt đứt liên lạc với họ hay không? Chị sẽ chỉ chia sẻ cái câu chuyện cá nhân của chị thôi, còn em chọn nó như thế nào đó là quyền của em.
Thứ nhất, đừng bao giờ hỏi chị là chị chọn như thế nào cho em, chị nghĩ như thế nào về điều này, chị có thể giúp em giải quyết cái này hay không. Chị không sống cái cuộc đời của em, và chị không thích đưa ra cái quyết định cho cái cuộc đời của một ai hết. Đối với cá nhân chị không có block họ, nhưng mà chị cũng không có quan tâm như cái kiểu là bởi vì họ gia đình mình phải buồn phải khổ cho họ. Chị đối xử với họ như những cái con người bình thường khác, tức là như những cái người mà sống khác, tức là họ ở ngoài đường họ cũng ăn, họ cũng sống, họ cũng khổ, họ cũng cần giải quyết những cái vấn đề gì đó. Nếu họ cần sự giúp đỡ của chị theo kiểu là tư vấn hoặc là giải thích dạy một cái gì đó, chị sẽ dạy. Nhưng mà tha thứ nó là cái chuyện khác. Em tha thứ cho chính em là được rồi. Em tha thứ là em cũng là một con người, em không có hạnh phúc với cái người này dù người ta có là cha mẹ của em, thì em giải thoát bằng cách là em tha thứ họ là những con người bình thường, họ mắc khuyết điểm, họ cũng không có trọn vẹn, họ làm cho em tổn thương, vân vân và vân vân. Và em có cái sự chọn lựa, đó là em có muốn sống giống như họ hay không. Em không muốn sống giống như họ, nhưng không nhất thiết em phải tha thứ cho họ, em tha thứ cho em thôi. Em tha thứ cho em là ok, mình cũng là người bình thường. Nếu mình không thích tha thứ thì mình không thích tha thứ. Chị cũng vậy, chị chẳng có gì hổ thẹn ở đây để nói được là chị tha thứ cho chị tha thứ cho gia đình chị. Nhưng mà tha thứ không có nghĩa là em phải yêu thương ôm ấp hun hít họ. Ai bắt? Tha thứ tức là ok, mình không có đem hận thù trong lòng mình nữa, mình không có đem cái mệt mỏi trong lòng mình nữa, rồi vậy thôi á. Chứ em đừng có nghĩ đến chuyện là tha thứ là em phải ôm ấp hun hít rồi yêu thương họ rồi say đắm với họ. Không có. Em coi họ trở lại như là một con người bình thường khác, như một người dân khác mà em đi ngoài đường và em có cái lòng thương cảm với họ thôi. Như vậy thì em sẽ sống nhẹ nhàng hơn, và như vậy thì em cũng có thể thay đổi được cái cuộc sống của mình, tức là em làm được những cái điều khác. Đừng có trông chờ vô cái chuyện là những cái người làm tổn thương em có thể sống được với họ. Cái điều đó nó hiếm lắm và nó cũng rất là mất thời gian. Em sống trên đời này không bao lâu để mà em mất thời gian làm cái chuyện đó. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, thế thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế tiếp của Nhi.